Noda Việt Nam có 100% vốn từ Nhật Bản. Noda chuyên về sản xuất khung bế, khung chrome áp dụng cho các ngành công nghiệp ô tô, điện tử, in ấn, bao bì, các sản phẩm tạo hình chân không, vật liệu thông thường như cao su, đệm mút, nhựa, màng phim, da, hộp cắt tông và nhiều loại vật liệu khác. Sở hữu máy móc và dây chuyền sản xuất hiện đại, cùng đội ngũ nhân viên được đào tạo bởi các chuyên gia Nhật Bản. Vật liệu, nên Noda luôn đáp ứng mọi yêu cầu của khách hàng, thực hiện giao hàng nhanh, có thể giao hàng trong ngày, chất lượng tốt, dịch vụ chuyên nghiệp, giá cả cạnh tranh.